Tường và Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta lại gặp nhau trong Bạn Muốn Hẹn Hò. Chương trình được sự tài trợ bởi UBC TV, TV LED công nghệ Nhật Bản. Thưa quý vị, và cũng như thường lệ, chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp đôi trong chương trình và xem họ sẽ chia sẻ những gì và họ có đồng ý bấm nút hẹn hò với nhau hay không. Bây giờ chúng ta đến với cặp đôi đầu tiên. Xin mời quý vị. Rất là thiếu quyết đoán chị, với lại hay do dự lắm, nên là em mong muốn tìm kiếm một bạn nam cũng như là quyết đoán để có gì bạn sẽ quyết thêm Phụ chọn như em đúng không? Theo anh nghĩ là em có bao nhiêu mối tình rồi? Trời đất, em quen mà anh hỏi anh Linh chắc nhiều. Mời bạn nam. Rồi, ngồi đi bạn. Mời bạn nữ. Bạn giới thiệu về mình đi bạn. Xin chào mọi người, xin chào anh Linh, chào chị Cát Tường và bạn nữ cùng tham gia chương trình. Chào toàn thể quý vị khán giả đang có mặt tại trường quay cũng như các vị khán giả đang theo dõi qua màn ảnh nhỏ. Em tên là Hồng Biên, năm nay em 25 tuổi. Quê gốc của em ở Thanh Hóa và hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại em đang công tác tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tim Sen và hiện tại em đang là chuyên viên kế toán tại công ty này. Em ở thành phố Hồ Chí Minh ở quận mấy? Dạ em ở quận Hóc Môn anh. Quận luôn hả? Đúng rồi, em tự phong luôn. Dạ. Em tự phong mà. Được, từ từ cũng tới quận à? Dạ. Ở đó với ai? Dạ em ở với gia đình bố mẹ của em à. Mời bạn gái. Dạ xin chào chị Cát Tường, xin chào anh Linh, xin chào quý vị khán giả đang có mặt ngày hôm nay và em xin chào bạn nam ạ. Em tên đầy đủ là Đỗ Thị Cẩm Tú, năm nay em 24 tuổi. Quê em thì ở Bình Phước nhưng mà hiện em sinh sống và làm việc ở Sài Gòn. Hiện tại em đang là nhân viên văn phòng của một công ty tài chính và em đang ở Thủ Đức. Thủ Đức với Hóc Môn thì có vẻ cũng xa xa. Cũng xa ha. Đi em qua ơi, Đồng, anh có thành tích đi từ Hóc Môn xuống Thủ Đức khoảng 40 phút đó em nói chung cái vấn đề em không lo. Ta nói kế toán là chi ly lắm nè ha. Em hả? Em nói chung cũng chi ly những vấn đề nào chính đáng thôi, còn chủ yếu vẫn thoải mái. Nói chung giờ cuộc sống mình làm phải tận hưởng anh ơi. Hay quá. Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Dạ, điểm mạnh của em nói chung là em tự nhận xét em là một người vui vẻ, hòa đồng, rất là nhanh chóng hòa nhịp với những môi trường mới. Em yêu thích ca hát, nhưng mà mặc dù em hát rất là dở, em có thể hát mọi lúc mọi nơi, lúc đi đường, trời nắng trời mưa hay là trong những lúc đi tắm hay đi toilet luôn. Đó là những vấn đề rất là nhạy cảm. Giờ em đang tưởng tượng đang tắm em hát đi. Để em hát bài Chậm Lại Một Phút. Anh vẫn sẽ giữ mãi ngọt ngào từ lúc bên em ngày vui. Niềm hạnh phúc khi ta có nhau, giấc mơ dịu dàng cho ta đắm say. Con đường hạnh phúc vẫn mãi chờ ta. Chiều tao qua bao khó khăn, nhìn trời sao anh muốn nói. Chậm lại một phút, chậm lại một phút giây thôi. Chậm lại để thấy anh sao là em, chậm lại để thấy nơi đây là anh. Đặt tay lên tim nhé em, cho gần nhau thêm. Rất là phong cách ca sĩ. Dạ nói chung không phải phong cách ca sĩ hay không, nhưng mà thường trong những cái đám cưới hội họp Có em hết. có em hết. Em Có giọng hát là nhân của vật em. chính, từ một bài cho đến nhiều bài liên khúc. Ghê. Rồi, quá hay luôn. Cảm nhận của em như thế nào khi mà nghe giọng hát của ảnh? Bạn nam có một giọng hát hay với lại ấm. Trầm ha. Rồi vậy còn điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em thì thật ra là em thấy em với bạn cũng có nhiều điểm chung với chị. Nhưng là cũng vui vẻ, hòa đồng với lại rất là dễ thích nghi với môi trường. Ngoài ra thì em cũng biết nấu ăn, như là cũng yêu ca hát giống bạn. Còn điểm yếu thì em là một người kiểu như là rất là thiếu quyết đoán chị, với lại hay do dự lắm, mà em lại luôn đặt vào cái tình thế là phải lựa chọn, nên là em mong muốn tìm kiếm một bạn nam cũng như là quyết đoán để có gì bạn sẽ quyết thêm. Phụ chọn như em đúng không? Với lại là em có một điểm nữa là em không biết là điểm mạnh hay điểm yếu, nhưng mà em ăn nhiều nhưng em không mập đâu chị, nên là em Yếu hơi. nên là em hy vọng là em tìm kiếm một bạn nam, bạn đó thì nói chung là phải có da có thịt hơn em. Em chỉ cần có hơi cái là em không ăn cũng mập. Em thấy như chị không? Anh 80 kg được không em? Hả? Anh cao bao nhiêu anh? Anh cao 1m65 à. Hơi mập. Là hơi tròn tròn đúng không anh? Cái đó là mập là phong cách đó chị. Không sao đâu, mai mốt về cái là em dành ăn với ảnh rồi. Xong rồi em mập lên ảnh ống. Đúng rồi. Tình trường thì sao em? Tình trường thì em chỉ mới trải qua một mối tình, nhưng mà mối tình đó hồi còn sinh viên chị. Bao lâu rồi? Dạ, chắc là cũng 2 năm. Vậy quen được bao lâu? Dạ quen được khoảng 5-6 tháng. Có 5-6 tháng à? Dạ. Bạn gái bên kia yêu mới có 5-6 tháng, tức là mối tình rất là nhẹ nhàng hay trôi qua. Còn em mấy mối tình rồi? Nhưng mà theo anh nghĩ là em có bao nhiêu mối tình rồi? Trời đất,
Em quen mà em hỏi anh Quyền Linh. Chắc nhiều. Tại trước giờ là mọi người đều có quan điểm sai lầm về cái chuyện tình cảm của em. Mặc dù mọi người nãy giờ thấy em rất là hoạt bát, ai cũng khi mà em tiếp xúc tới hay là ý định cưa cẩm như là bạn gái đó thì bạn gái đều tưởng ồ mày hay là bạn gì mà nói chuyện vậy mà không có người yêu là sao. Và thực chất em nói thẳng với mọi người luôn là em chưa trải qua mối tình nào. Lý do? Thì trước đó đi làm thì quan điểm của em là khi mà mình chưa đi làm, mình còn phụ thuộc vào gia đình, đi học thì mình tập trung cho mình học thôi. Chứ mà định yêu đương này nọ thì nói chung nó cũng tốn khá nhiều thời gian cũng như là cái tiền bạc đó. Nói chung là những vấn đề liên quan đó, tại mình không có tự chủ được mình. Giai đoạn sau khi đi làm thì em cũng cố gắng lắm, cũng cưa bạn này bạn kia, nhưng mà cuối cùng là do cái duyên chưa tới hay sao, nói chung là cũng chưa có hợp. Chúng ta phải tìm ra nguyên nhân nào đó mà tại sao mình đi cưa hoài mà không được nữa chứ. Chắc tại mình lanh lợi quá hay là mình chém gió nhiều quá nên bạn nữ sợ. Có thể. Nhưng mà trong cái em khẳng định với anh là tới đến thời điểm này á, là cái mối quan hệ nói chung em trước giờ quan điểm về tình yêu của em là phải dường như chắc chắn em mới quen biết, như là mối quan hệ xác định kết quả đàng hoàng, nghĩa là phải tiến tới hôn nhân hoặc là như thế nào đó lâu dài. Và em cũng đặt mục tiêu trong 2018 này của em á là cuối năm lấy vợ. Rồi dù giờ chưa có người yêu. Cuối năm nay lấy luôn hả? Giờ chưa có người yêu mà cuối năm nay lấy luôn hả? Dạ thì em nói là em đặt mục tiêu thôi. Khi mà mình gặp được người bạn nữ mà đồng điệu với mình á thì thời gian không quan trọng nữa. Đồng điệu muốn tìm người bạn nữ như thế nào để cuối năm nay cưới nè? Về ngoại hình thì em cũng không cần cao thấp hay như thế nào đâu, nhưng mà chủ yếu là bạn gái em không được gầy. Rồi cười. Cái thứ hai là về tính cách thì nói chung là phải biết vui vẻ hòa đồng với mọi người, biết quan tâm chăm sóc mọi người. Hai tiêu chí mà em đề ra về cơ bản nhất về người bạn gái của em. Rồi để chị em nãy giờ anh nó nghe bên đây nói là mình ốm em rồi. ốm là em cảm thấy anh còn quất gì vô cái không thích người bạn gái ốm nữa. Anh này thiệt không, em nói gầy mà chị. Gì hết. Em vừa gầy vừa ốm luôn anh. Em bao nhiêu ký em? Chết rồi. Em là chưa bao giờ đạt tới ngưỡng 45, là chỉ kỷ lục cao nhất là 44 thôi anh. Nhưng mà anh yên tâm là em ăn nhiều lắm. Còn cái tiêu chí gì mình đưa ra? Cho em hỏi là anh bên kia có hút thuốc không anh? Nãy giờ mình chưa giới thiệu thêm, mình là một người thanh niên 30, không hút thuốc, không rượu chè, không cờ bạc, nhưng mà mình biết uống bia nha. Không có ăn chè, mập rồi, chỉ uống bia thôi. Có cái điều gì em ghét nhất ở người con trai không? Gia trưởng với lại bảo thủ, em cực kỳ không thích. Để tôi hỏi coi. Dạ em cho chị ăn. Có gia trưởng không? Dạ gia trưởng hay không thì em cũng không biết cái từ gia trưởng như thế nào, chắc em nghĩ là cũng không đến nỗi nào đâu. Gia trưởng là kiểu như không cho vợ mình làm này, không cho vợ mình làm kia, không cho giao tiếp bạn trai, không cho mặc đầm ngắn, không cho mặc kiểu dạng vậy. Sao nãy giờ này chị nói những điểm em thích người bạn gái mình mặc đầm nắng thì sao, như thế nào chị? Thì lanh lắm đó nha. Bây giờ là nói là cuối năm nay đám cưới phải không? Dạ. Chuẩn bị gì rồi? Em biết ngay chị hỏi nhưng mà Chứ biết rồi, tự trả dạ lời. thì nói chung là hiện tại công việc của em khá là ổn định rồi. Nói chung em cũng chưa chuẩn bị gì nhiều, nhưng mà em có điểm tựa là gia đình. Cái chỗ ở thì tất nhiên ở với ba mẹ, tại em là con trai út trong gia đình 3 người. Cưới bà mẹ lo luôn. Nói chung lo một phần nữa thôi, chủ yếu là mình nữa. Mà giờ đám cưới rồi về ở rồi trong nhà có giúp đỡ gì không? Nhắc đến cái này thì nói chung trong cái dịp Tết vừa rồi á, có một lời hứa đó, nó rất là thú vị. Nghĩa là anh chị của em là hứa là khi mà cưới sẽ trao phần giải thưởng là 50 triệu luôn. Tội gì trao giải thưởng vậy, là anh chị em biết em có cái gì không thể lấy vợ được hả? Không, có nghĩa là trong cái câu chuyện đầu năm vui tươi như vậy đó thì mình nói những câu chuyện vui, nhưng mà vui ở đây là thật luôn á chị. Là có hứa luôn, cam kết luôn. Cam kết thì chưa ký giấy tờ nên chưa gọi là cam kết thì hứa. Bây giờ về phải làm sao mà phải bắt chị ký vô vậy? Không, anh em họ hàng chứng kiến nhiều lắm chị. Vậy hả? Không sao, không 50 triệu hả? Dạ. Ngon rồi, vậy là ngon rồi. Coi như này bấm nút là có 50 triệu đúng không? Bấm nút là chia cho chị Anh Linh 25 triệu nha. Chưa chị, phải cưới giống như chương trình có cái tivi đó, khi nào cưới nhau mới có tivi. Ủa vậy là khi đám cưới là chia cho chị Anh Linh 25 triệu đúng không? Rồi anh chị mà đi tham dự đi em chia luôn. Mấy người bà con xung quanh mà chứng kiến đó rồi người ta không có cổ vũ gì trơn hả? Trời, em là quy bằng chỉ không chị ơi. Cái ý là cô gì chú bác là đi bằng chỉ không à, em quy định cho luôn á. Là ai tới đám cưới là chỉ vậy hả? Không, chỉ ở đây là chỉ vàng á chị. Mà đông không, bà con cô bác đông không? Dạ cũng bên nội ngoại cũng khá là đông. Dạ, chắc bữa đó đeo vàng đỏ tay nha. Thôi được rồi, tôi về. Đeo vàng đỏ tay nha. Phải bồi dưỡng ăn cho mập vô để đeo vàng nha. Thấy vàng nó khoái không? Được rồi, để anh qua anh xem coi thế nào nha. Có gì nháy mắt em nha anh. Rồi, ok. Ồ, chào em gái. Đúng là hơi gầy chút xíu, dạ. nhỏ con. Nhưng mà mặt xinh xắn được rồi. Dạ. Bây giờ em nghe chàng trai em kia em thấy yên tâm về một chàng trai này không? Dạ, nghe nói là còn nói chung là tiếp xúc thì mình mới biết chắc. Anh thấy trong anh ấy có một cái tính chân thành đó. Cũng nghĩ sao nói vậy nhưng mà hơi lanh chút xíu. Dạ, tại em nghĩ là do tính chất công việc nên là ảnh lanh. Đúng rồi. Em nghĩ em làm dâu tốt không? Ảnh con trai út đó. Được phải không? Rồi hả?
Hôm nay em gái đi với ai nè? Dạ em đi với mẹ và đồng nghiệp với lại bạn bè. Cho chị gặp mẹ em đi. Xin chào MC Quyền Linh, chị MC Cát Tường. Chào cô. Cùng tất cả các anh chị em, các cháu ngồi trong trường quay. Mình cũng là một fan hâm mộ của chương trình. Năm vừa rồi thì cũng nói vui với con thôi, bảo là nếu như mà ế quá con ạ thì lên chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò đi, nhờ MC Quyền Linh với Cát Tường làm ai cho mình. Hôm nay thì cũng được rồi, thì theo mẹ thấy bạn bên này ấy thì lanh. Còn về cái vấn đề mà tình cảm thì cái này thì cũng là do hai cháu. Tức là tụi con bây giờ lớn rồi và chúng ta tự nghe tiếng nói của con tim mình, chứ cha mẹ cũng không thể mà nói được hay không được. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô, hay quá. Bạn trai đi với ai? Dạ hôm nay tham gia chương trình thì em đi một lực lượng rất hùng hậu. Cả nhà em đi, đồng nghiệp, bạn bè luôn à. Có ba mẹ luôn Dạ hả? có ba mẹ, anh chị Hay em. quá. Chào cô chú. Dạ chào chú, chào cô. Xin chào ông Mai Quyền Linh, bà mối Cát Tường, Dạ. xinh đẹp duyên dáng. Dạ cháu cảm ơn ạ. Xin chào tất cả quý vị trong trường quay. Tôi là ba của cháu Biên, cũng là cán bộ nghỉ hưu được 5 năm nay rồi. Biên cũng được bố mẹ nuôi ăn học xong là thực hiện cái nghĩa vụ 18 tháng được rèn luyện trong quân đội. Về như vậy công việc gia đình tương đối đảm đang, biết nấu ăn các kiểu, tự giặt rũ quần áo, lau nhà cửa. Đấy là cái điểm mạnh. Về công việc thì như vậy là chắc là nhường cho, như vậy là anh giám đốc của công ty giáo Biên sẽ nói về cái vấn đề công việc. Và lên đây là một cái duyên rồi thì hai con cố gắng tìm hiểu cho kỹ, và cũng như lời con trai nói, cố gắng làm sao cuối năm hai bên gia đình có con dâu hiền, có rể thảo là điều mong muốn của gia đình chúng tôi. Cảm ơn chú. Nãy bác trai có nói đi với sếp. Dạ cho anh. Dạ, chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Biên là đồng nghiệp, cũng là nhân viên công ty chúng tôi, thì nay cũng được hơn 1 năm. Thì trong công ty chúng tôi có một đặc điểm công việc đó là phải trở thành một con người có chính trực và trách nhiệm trong công việc, đó là đặc điểm nghề nghiệp. Và đương nhiên là Biên cũng là một người trong số đó. Là tính cách của Biên rất là vui. Biên là người truyền lửa, truyền năng lượng trong công ty chúng tôi rất là tốt. Trong công việc khi có mệt mỏi thì Biên cũng có cách để tạo cho đồng nghiệp vui vẻ hơn. Thì thông qua chương trình này cũng hy vọng Biên rằng là đầu năm thì có duyên, cuối năm thì có nợ. Xin cảm ơn. Dạ cảm ơn anh ạ. Rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ gặp nhau và bàn tiếp tục những cái việc nãy giờ hai bạn kéo còn màn suy lên nghĩ các ha. bạn. Kéo màn lên. Chào em, anh có món quà tặng em. Dạ, nhưng đây em cũng có cuốn sách nhỏ tặng anh. Rồi, cảm ơn em. Rồi hai bạn cứ nói chuyện nhau thoải mái đi. Trước nhường em hỏi trước. Dạ, anh thấy sao về em? Thì nói chung là về ngoại hình cho anh thấy em là ngoại hình cũng dễ nhìn. Tính tình thì nói chung là cũng thấy hợp với tuổi trẻ của anh. Nên ra cũng khá là thấy có vẻ có những điểm chung. Còn anh hơn em 1 tuổi. Mà chắc là anh nghĩ cái ấn tượng khi mà gặp anh lần đầu á thì nó phải già hơn 3-4 tuổi đúng không em? Không, già hơn 2 tuổi. Vậy hả? Vậy là em cũng buông cho anh. Hôm nay run quá. Có gầy lắm không em? Dạ. Này là có gầy quá không? Không, vậy là được rồi chứ chị. Vậy là vỗ béo được đúng không? Dạ đúng rồi, chắc em cao hơn 1m6 đúng không em? Dạ không tới anh. Sao nhìn em cao quá? Phải ốm Má guốc. Nhưng mà anh mập vậy em có thấy được không? Dạ em nghĩ là ốm lại chút xíu thì đẹp. Cổ thích người mập mà. Ủa mà nãy đúng rồi em nói chuyện. Có da có thịt chứ. Có da có thịt, em là được rồi. Dạ. Bây giờ em bạn trai nói chuyện thì em thích nhất bạn trai ở điều gì? Dạ, nói chung là cách nói chuyện của bạn là bạn khiến đối phương không cảm giác bị nhàm chán. Nói chung là bạn luôn có những cái sự hài hước trong câu nói của bạn. Còn bạn trai, bây giờ em thích ở bạn gái điều gì nhất? Em thích nhiều quá. Thích gì? Em thích nhiều quá chị. Nhiều quá hả? Nhưng giờ hỏi ra mắc cỡ chứ. Mà cái cảm nhận của em, cái linh cảm thần linh mách bảo của em là cuối năm nay em có giật được cái giải 50 triệu không? Xác suất khoảng bao nhiêu %? Không, cái chuyện duyên đến với nhau không phải vì tiền đâu chị. Cái đó là một câu chuyện vui thôi. Nếu mà đến với nhau thì càng tốt. Thì đây cũng là chuyện vui thôi, theo em xác suất á. Xác suất nói chung hiện tại đến tính thời điểm này thì em nghĩ là phải 80% rồi. Vậy hả? Đúng rồi. Đấy. Yên tâm rồi, có vốn rồi. Bây giờ nói chơi vui chứ quan trọng là trái tim chúng ta có cùng chung nhịp đập hay không. Các bạn đang đối diện với ba mẹ, với người thân, với hàng triệu khán giả trên truyền hình. Không thể bấm nút vì bất kỳ điều gì cả, mà chỉ bấm nút khi trái tim mình mách bảo. Chuẩn bị. Suy nghĩ thật kỹ nhé và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1 2
3. Rồi, đây. Nắm tay đi các bạn. Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Xin tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Và đây, phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang cấp TX trên toàn quốc. Đây là một chiếc TV 50 inch UBC TV LED công nghệ Nhật Bản sẽ nằm trong ngôi nhà của các bạn nếu như các bạn đồng ý kết hôn. TV UBC trị giá 9.800.000 đồng. Mình ráng giật giải nha em. Cuối năm luôn. Nhiều giải thưởng quá được trời. TV nè, được 50 triệu nè, được quà nè, được rất nhiều thứ. Vàng chỉ nữa, nhớ nha. Cố gắng lên. Chúng tôi chờ tiệc cưới của hai bạn. Nắm tay bạn gái đi xem phim đi nào. Khó tính không? Khó đúng chỗ thôi chị. Tôi thấy khó từ lưa chỗ chứ thấy khó đúng chỗ luôn nè. Em thích bạn gái có sở thích giống em. Em mong muốn bạn trai em là một người hiền, thật tha, chú đáo và có trách nhiệm ạ. Như vậy là thành công rồi quý vị. Chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Xin mời. Mời bạn nữ bước ra sân khấu. Mời bạn nam. Rồi, bạn nữ giới thiệu đi em. Chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào quý vị khán giả, chào bạn nam ạ. Em là Phạm Thị Hồng Như, em sinh năm 1993, em đến từ Nghệ An, hiện tại em đang sống và làm việc ở Bình Dương. Em là kỹ sư dự án ạ. Kỹ sư dự án là dự án gì em? Tức là em triển khai và theo dõi tiến độ của các dự án ở dưới công trường ạ. Như ở Nghệ An, sinh năm 93 đúng không? Dạ. Mời bạn trai giới thiệu. Dạ, xin kính chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Thanh Tú. Em hiện là nhân viên của Trung tâm Hợp tác Kinh tế và Giao lưu Văn hóa Việt Hàn trực thuộc Sở Ngoại vụ tỉnh Bình Dương. Ngoài ra em còn là giáo viên dạy tiếng Anh, em dạy buổi tối. Giỏi vậy ta. Em nói điểm cho mạnh bạn điểm yếu của mình đi. Em nói về điểm yếu trước ạ. Tính cách của em có đôi lúc thì hơi đỏng đành, em tương đối khá nhiệt tình, nên nhiều khi em nhiệt tình quá thì em ôm công việc hơi nhiều. Thôi tuổi trẻ mình năng nổ trong công việc cũng không sao. Dạ. Còn về điểm mạnh của em thì em khá tự tin, vui vẻ và năng động ạ. Biết một ít về nấu công gia chánh hoặc là làm nước. Làm nương? Làm nước. Làm rẫy á? Dạ không ạ, ý là làm nước để uống. Tức là làm nước uống á hả? Trời ơi, làm nước. Vậy mà tưởng làm nương. Bạn trai nói cái nào nghe không rõ là mình phải hỏi lại nha. Dạ. Bởi vì đây là công việc ý chết luôn á. Từ làm nương mà ra làm nước là nó mệt lắm à. Làm nước là làm nước gì? Tức là em đi làm thì buổi sớm em hay dậy mua hoa quả về xay sinh tố hoặc làm nước đi. Xay sinh tố rồi làm nương. Mời bạn trai giới thiệu điểm mạnh điểm yếu của em. Điểm yếu của em là những người gặp mặt em lần đầu tiên thì phải tiếp xúc một thời gian thì bắt đầu có thiện cảm và thấm dần sau đó thì cảm nhận được cái độ lầy của em nữa. Em sẽ hơi nóng tính trong một số cái trường hợp cụ thể nào đó, không phải là luôn luôn. Điểm mạnh của em là hài hước, em hơi hoạt ngôn xíu. Em có thể chơi thể thao được, em chơi bóng đá, bóng chuyền, cầu lông được. Em chơi kéo co được, mà người ta kéo rồi em co thì được. Chứ em không có kéo lại người ta. Em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em thì 3 rồi. 3 rồi hả? Vậy mà nói người khác gặp em không cảm nhận. Mối tình dài nhất của em là bao lâu? Dạ hơn 1 năm thôi. Lý do tại sao chia tay? Dạ 2 mối tình đầu tiên thì do bạn đó hình như là có người thứ ba. Mối tình gần nhất thì do hai đứa mâu thuẫn hai bên nhiều quá nên em quyết định chia tay. Mâu thuẫn là về cái gì để mình biết mình rút kinh nghiệm cho cái mối tình thứ tư em? Hai bên cứ không hiểu nhau, bạn nữ quản lý của thời gian của em nhiều quá. Em thấy nếu mà cứ tiếp tục như vậy thì nó cũng không dẫn tới kết quả gì, thôi chia tay sớm bớt đau khổ. Mình phải rút kinh nghiệm ha, mình làm sao để cho người ta hiểu được mình ha. Rồi, bạn nữ tình trường như thế nào? Em đã từng trải qua một mối tình sinh viên kéo dài gần 3 năm. Nhưng mà chia tay cùng hơn 1 năm rưỡi rồi ạ. 3 năm cũng khá dài, tại sao mình chia tay vậy em? Thì cũng có nhiều lý do, nhưng mà lý do nhiều nhất chắc là vì khoảng cách. Tại vì khi ra trường thì em chọn vào Nam, còn bạn chọn ra Bắc nên quyết định chia tay. Người vào Nam, người ra Bắc nên chia tay. Dạ. Bây giờ em muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Em mong muốn bạn trai em là một người hiền, thật tha, chú đáo và có trách nhiệm ạ.
Điều gì em không thích ở người bạn trai? Em không thích bạn nam nói quá nhiều và hút thuốc. Hút thuốc? Em hỏi bạn cơ, bạn có hút thuốc không? Không biết bạn nam bên đó có hút thuốc không ạ? Mình không có hút thuốc nhưng mà mình nói hơi nhiều. Mường là trung tâm của những cái vụ cười khi mà ngồi lại với nhau. Tức là nói nhiều mà nói vui thì được, nhưng mà nói nhiều mà kiểu càm ràm thì em không thích. Đúng rồi, càm ràm thì không có, chỉ là vui vẻ một cái thời điểm nào đó thôi. Rồi, bên kia, mẫu người lý tưởng em tìm là như thế nào em? Em cần một người hiền. Tại vì em nói nhiều rồi, có người hiền như em với. Ngoại hình thì em cũng không quan trọng lắm, dễ nhìn là được. Quan trọng là nhìn thích là thích. Điều gì em không thích ở người bạn gái? Dạ, sống ảo chị. Sống ảo cụ thể là như thế nào? Dạ, có hai kiểu bạn ấy sống ảo. Thường là sống ảo với Facebook bây giờ chẳng hạn. Hay là những bạn mà đi vô chùa chụp hình là mắt thì nhắm, tay thì chắp, mà cái đầu lúc nào cũng nghĩ về cái máy chụp hình là em cũng thích. Tôi là hay vô chùa chụp hình lắm nè. Không, chụp với kiểu là để lưu niệm, mình có đi tới đó thì được. Cái đó không có ảo, mà ảo là gì nè? Ảo nhưng mà sử dụng app 720 độ hay là... Đúng rồi, giờ tôi vô chùa tôi quỳ tôi lại xong xuôi hết trơn rồi, giờ tôi đứng dậy tôi mới nhờ chụp hình cái cảnh vậy thôi được không? Dạ được. Em có gia trưởng không? Tất cả. Dạ không. Khó tính không? Khó đúng chỗ thôi chị. Tôi thấy khó từ lưa chỗ chứ thấy khó đúng chỗ luôn nè. Còn điều gì không thích ở bạn gái nữa không? Không chị, em thích bạn gái có sở thích giống em. Sở thích giống em là thích cái gì? Dạ em thích đi du lịch và thích ăn. Em là kiểu người là vui cũng ăn, buồn cũng ăn, mà không vui không buồn cũng ăn. Mà em có hay chụp hình đăng Facebook không? Em chụp đồ ăn và em chỉ post lên lúc 12 giờ đêm thôi. Tại vì 12 giờ đêm đăng lên đó là người ta không tìm được đồ ăn được. 12 giờ đêm không lo ngủ đi. Lúc đó nhiều khi mới làm việc xong. Sống ảo lắm á. Có gì nữa? Bây giờ chừng nào đám cưới được nè? Dạ em thì nói chung là không phải là chuẩn bị đầy đủ, nhưng mà cơ bản là ổn rồi. Cái chuyện không phải là bao lâu mà là hợp nhau và có thể tiến xa hơn thì đám cưới thôi. Trong vòng 1 năm. Phải có cái gì vậy? Rồi mình sẽ lập nghiệp ở đâu? Dạ em thì ở Bình Dương, em đang công việc của em ở Bình Dương. Để chị hỏi bạn gái coi như thế nào nhé. Có về Bình Dương được không em? Dạ em đang làm việc ở Bình Dương ạ. Là quyết định lập nghiệp ở đó luôn, có về quê không? Dạ không ạ, em suy nghĩ là em sẽ lập nghiệp ở Bình Dương luôn ạ. Vậy là cũng hợp rồi. Bạn gái rất xinh đẹp, giọng nói của em nó dễ thương lắm. Hồi nãy em nghe giọng nói đó anh tưởng tượng một cách khác, nhưng mà bước qua đây thì đúng là suy nghĩ của anh sai lầm. Dạ em cảm ơn ạ. Em vào đây được 2 năm rồi, nhưng mà cái môi trường làm việc của em là do là người Nghệ An nhiều nên em không có đổi được giọng. Đổi giọng đâu em. gì đổi, mình giọng sao thế mình rất cứ là vậy? dễ thương. Dạ em cảm ơn. Ha? Dạ. Em có phải người phụ nữ hay ghen không? Dạ không ạ. Em thấy em là phụ nữ tương đối thoáng ấy. Em thấy anh bên kia có khó tính không? Dạ chắc cũng phải nói chuyện giao tiếp một thời gian đấy. Em có sống ảo không? Dạ không ạ. Em thích mẫu người sao em nói ảnh kiểm tra bên nhà trai coi. Thì em thích con trai chu đáo, lịch sự, và con ngoại hình thì dễ nhìn ạ. Em có mẫu người lý tưởng nào lý tưởng nào không? Ca sĩ Bùi Anh Tuấn. Bùi Anh Tuấn. Dạ. Có đây mắt kiến rồi đó hả? Dạ. Nhà gái rất dễ thương nha chú. Nếu mà có cặp mắt kiến nào mượn đi. Đàn trai tôi chịu rồi đó. Hôm nay em đi với ai? Em đi với chị gái và chị họ ạ. Chị ruột hả? Dạ. Em chào anh Quyền Linh và chào chị Cát Tường và chào quý vị khán giả. Chào bạn. Chị thấy bạn nam bên này cũng được đó. Và em của chị á thì tính tình cũng hiền, sống cũng năng động lắm. Những cái yêu cầu của em á thì thấy em của chị cũng đáp ứng được đó. Thì em nói chung thì những tiêu chuẩn mà khi đặt ra như vậy á là nó chỉ là để cái mục tiêu của mình thôi. Đúng rồi, chỉ đặt ra mục tiêu thôi. Còn nhiều khi gặp không có đúng mục tiêu cũng yêu luôn đúng không? Dạ chắc đúng. Trời ơi, ba phải quá vậy không? Rồi cảm ơn chị. Nay em đi với ai cơ? Em đi với bạn thân. Dạ em xin chào hai MC của chương trình và xin chào quý vị khán giả ạ. Dạ em là đồng nghiệp với anh Tú, đang giảng dạy tại một trung tâm Anh ngữ Bình Dương ạ. Anh Tú là một người rất là hài hước. Trong công việc thì anh rất là nghiêm túc. Bạn gái bên đây thì theo em thấy thì bạn khá là xinh đẹp và dễ thương ạ. Anh Tú nên tạo nên một cơ hội để hai người có thời gian để tìm hiểu nhau ạ. Rồi, cảm ơn em. Rồi, kéo màn. Kéo màn lên. Bắt đầu. Chào anh. Chào bạn. Tặng bạn thôi lần nào bạn. Là bạn làm ở Bình Dương nhưng mà ở đâu ở Bình Dương? Dạ em làm ở thị xã Bến Cát ạ. Mình ở Bến Cát luôn. Dạ. Bạn có thích đi du lịch không? Dạ em rất thích đi du lịch ạ. Bạn thích đi du lịch theo kiểu là đi phượt hay là đi theo tour? Dạ em thích đi du lịch theo kiểu đi theo phượt với bạn bè á. Dạ.
Anh làm việc ở đâu ạ? Mình làm việc ở chỗ trung tâm hành chính của tỉnh Bình Dương. Nhận thế nào về người đối diện đi? Mình nói hơi nhiều á thì bạn có ngại chuyện đó không? Là nói nhiều nhưng mà thì cũng như em chia sẻ đó, nói kiểu vui vẻ thì bình thường, nhưng mà nói kiểu cam lam có một chuyện mà cứ nói đi nói lại mãi thì em không thích. Nếu mà mình đồng ý hẹn hò với nhau á thì cái thời gian hẹn hò của mình cũng có cố định được, tại vì công việc của mình làm giờ hành chính là từ thứ Hai đến thứ Sáu rồi. Những cái buổi tối thì mình đi dạy, và thứ Bảy Chủ nhật nó cũng đi dạy luôn. Có những cái thời gian rảnh như là lúc đó lớp mình thi, hôm đó mình sẽ nghỉ thì có thể hẹn hò những cái giờ đó. Thì bạn có ngại chuyện đó không? Đối với em thì trong tình yêu thì em cũng không quan trọng mấy cái chuyện đó, thì cũng có thể mình có thể hành động hoặc là nhắn tin quan tâm một kiểu khác cũng được chứ. Bạn có quản lý người yêu theo kiểu kiểm tra tin nhắn hay điện thoại? Em cũng không thích người khác biết quá nhiều về đời riêng tư của mình. Ok. Anh dạy tiếng Anh hả? Đúng rồi. Ôi, cái này em cũng đang muốn đăng ký một khóa học tiếng Anh. Thì cũng gì đăng ký nữa. Ôi, vậy thì quá tốt. Bạn gái hát tặng bạn trai một khúc được không? Vì giọng bạn rất đặc biệt. Em hát thì cũng không hay, nhưng mà em hát có đúng lời hay không? Tại vì em... Không sao đâu, có hát là... Chủ yếu là cất cái giọng lên để người ta nghe giọng bạn là được rồi. Làn tóc rồi bờ môi cong, hàng mi buồn mắt em thần buồn ngày qua ngày. Từng hơi thở có nồng ấm thiết khôn ta ngọt ngào, nói cho nhau những hẹn thề. Có ai... Ôi, em quên mất rồi. Nói khác nhưng mà hát rất là khác ha. Em có thể hát một bài, một đoạn nào đó về Nghệ quê An. em. Ôi, em không biết. Hát ru cũng được. Hát gì mà nó mang tính chất gọi là miền vùng đặc miền trưng đó. á. Bởi giọng em rất là đặc biệt thật sự nghe. Nghe lúc đầu nghe không rõ nhưng mà càng nghe lại càng thích. Thôi để nếu mà có dịp khác thì gặp lại anh Huyền Linh, chị Cát Tường thì em sẽ hát cho hai anh chị nghe. Còn nếu về bạn thì chẳng hạn nếu mà bạn muốn nghe thì tối gọi điện cho mình hát. Bây giờ bạn Nam cứu bộ bạn gái đi. Bạn Nam hát một khúc hát tiếng Anh nào đó đi. Thôi thì bạn đã tặng một bài rồi thì cũng ráng em tặng. Đúng rồi. Nó có thể nó cũng sai lời thì mọi người ráng bỏ qua giùm em. Hiding from the rain and snow, try to forget but I won't let go. Looking underground in street, listen to my own heartbeat. So many people all around the world, tell me where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul, give me your hand before I'm old. Show me what's in love, haven't got a clue. Take me to your heart, take me to your soul, give me your hand and hold me. Show me what's in love, be my guiding star. It's easy, take me to your heart. Rồi, chúng ta đã nói chuyện, chúng ta đã hát, chúng ta đã giao lưu với nhau nãy giờ rồi. 30 giây chúng ta hãy nhìn thẳng vào nhau, cảm nhận xem đây có phải đối tượng của mình hay không. Và chúng ta nói lên tất cả những cảm nghĩ của mình về đối phương. Nhìn thẳng vào mắt nhau, cảm nhận đi các bạn. Giờ phút này quan trọng lắm. Chỉ cần một nụ cười, một ánh mắt chúng ta sẽ nhận ra điều đó. Hết thời gian. Nào. Bạn trai nói trước đi em. Nếu như em đồng ý về với anh thì em luôn luôn đúng. Còn nếu em sai thì đó là lỗi của anh. Bạn gái nói gì đi nào. Hy vọng em với anh sẽ cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau, gặp nhau là cái duyên, còn để tiến xa hơn nữa thì là do bản thân mình. Nhưng mà trước mắt là cơ hội trước mắt thì mình nên nắm lấy cơ hội đó. Cô gái rất là có duyên đấy nha. Mình gặp nhau đây là một cái duyên. Bấm nút Cái nút đó là hẹn hò với nhau nha các bạn. Bấm nút là tìm hiểu, yêu nhau và tiến tới hôn nhân, chứ không phải bấm nút chỉ để có thêm một mối quan hệ bạn bè. Hãy đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm và phải chịu trách nhiệm với nó. Có quyền bấm và cũng có quyền không bấm. 1 2 3. Hết thời gian. Nào, thầy giáo dạy tiếng Anh hãy nắm chặt tay cô gái nào. Cô ấy rất là dễ thương, hãy cố gắng giữ lấy cô ấy nha.
Hôn nhau đi hai bạn. Chị cho không chị? Đó, gật đầu rồi đó. Đây là những chiếc vé xem phim giúp các bạn hiểu nhau hơn ở cụm rạp Cinebox 212 Lý Chiến Thắng. Xin gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Quà tặng cho hai bạn là một chiếc TV Max TV UVC TV LED công nghệ Nhật Bản 50 inch trị giá 9.800.000 đồng sẽ nằm trong ngôi nhà các bạn nếu như các bạn đồng ý kết hôn. Chúc mừng hai em nha. Rồi nắm chặt tay nhau. Nắm chặt tìm hiểu nhau. Tối về thì gọi điện thoại nghe hát nha. Dạ. Rồi nắm tay nhau chứ. Rồi đi hai bạn. Anh thích cái chỗ rụt rè của cô gái, những cái ánh mắt e thẹn cô gái. Thực sự lúc đầu nghe không có rõ, nhưng mà khi càng nghe anh nói rồi càng bị quyến càng rũ nghe cái lại giọng nói càng đúng thích không? cái giọng nói. Và khi nhìn mặt cô gái ấy lại anh cảm giác là càng cảm tình nhiều hơn bởi cái sự e thẹn nhẹ nhàng của một cô gái. Hy vọng rằng hạnh phúc sẽ đến với những cặp đôi như vậy quý vị nhé. Và bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết. Quý vị có thể theo dõi chương trình khung giờ rất là quen thuộc 15 giờ 20 Chủ nhật và 22 giờ 45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 và cũng có thể xem lại trên cổng thông tin Love TV. Cảm ơn nhãn hàng UBC TV LED công nghệ Nhật Bản đã tài trợ thực hiện chương trình. Và bây giờ thì Quyền Linh và Cát Tường xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bắt đầu phải hai người phải quan tâm nhau là Đúng rồi, quan tâm tin tưởng nhau là được. Em thì cũng hơi lùng lùng nên là em muốn bạn đó thì thôi cao hơn em xíu đi. Bên đây Dạ. nó chính đó. Ôi trời, thuốc tiêu chuẩn em dữ lắm rồi. Em thì thấp bé quá, em sợ bạn trai mà cũng thấp nữa thì đẻ con là toàn là chú lùn không thôi. Có ghen mà ghen đúng á thì bạn muốn làm gì em thì cũng được, còn mà vớ vẩn thì em không thích. Về ý kiến riêng của anh phải có cái định kiến riêng của anh chứ. Có nghĩa là chuẩn bị trước tinh thần rồi đó. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 22 giờ 45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.